Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn cách đóng thuế khi mua bán stock và làm cách nào để đóng ít thuế khi đầu tư. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem video của mình, thì ở channel này mình sẽ chia sẻ tất tần tật về tài chính, đầu tư và cách để dành tiền. Và mình post video vào chiều thứ 6 mỗi tuần. Nếu như đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần. Đầu tư vào stocks là một cách tuyệt vời để xây dựng sự giàu có và tự do tài chính. Nhưng cái điều quan trọng là mình phải hiểu biết về cái mức thuế được đánh vào stock và nó sẽ ảnh hưởng như thế nào trong cái vốn đầu tư của mình. Khi các bạn đầu tư vào stocks thì các bạn phải cần đóng hai loại thuế. Đó là đóng thuế cho dividends và đóng thuế cho capital gains. Dividend là cái tiền cổ tức mà công ty họ trả cho mình dựa trên mỗi share stock mà mình giữ. Còn capital gains là số tiền lời mình có được sau khi mình bán stocks. Ví dụ như mình mua 100 share stock của AT&T với giá là 26 đồng một share, thì số vốn của mình là 2.600. Nếu như trong năm nay AT&T trả tiền cổ tức là 2 đồng một share, thì mình sẽ nhận được tổng cộng là 200 đồng tiền cổ tức từ AT&T. Và nếu như mà mình bán hết 100 share này với giá là 29 đồng một share, thì cái tiền lời của mình khi bán stock là 300 đồng. Thì có nghĩa là tiền dividend mình nhận được là 200 đồng và tiền capital gains của mình là 300 đồng sau khi mình bán stocks. Thì mình sẽ phải đóng tiền thuế cho 200 đồng tiền dividend và đóng thuế cho 300 đồng tiền lời khi bán stocks. Nếu như các bạn chưa có bán stocks, các bạn vẫn giữ 100 share đó, thì trong năm nay các bạn không cần phải đóng thuế cho cái số tiền lời, tại vì mình chưa có bán mà. Mình chỉ cần đóng thuế cho 200 đồng tiền dividend mà thôi. Mức thuế mà các bạn phải đóng cho số tiền dividends và capital gains nhận được, nó sẽ phụ thuộc vào một vài yếu tố khác nhau. Mình sẽ giải thích về mức thuế của dividends trước. Dividend thì được chia làm hai loại là qualified và non-qualified. Nếu như cái số tiền dividend các bạn nhận được là non-qualified đó, thì mức thuế mà các bạn phải đóng cho cái số tiền dividend này nó sẽ giống như là mức thuế thu nhập của các bạn vậy. Nếu như năm nay các bạn phải đóng 20% thuế thu nhập thì các bạn cũng sẽ đóng 20% thuế cho tiền dividend mà nhận được. Còn nếu như cái số tiền dividend các bạn nhận được là qualified thì cái mức thuế các bạn phải đóng sẽ ít hơn. Nó sẽ nằm ở cái mức là 0%, 15% hoặc là 20% tùy vào cái mức thu nhập của các bạn. Thì làm sao mà mình phân biệt được cái dividend nào là qualified, cái dividend nào là không qualified? Thì nó có rất là nhiều yếu tố khác nhau. Một vài ví dụ của non-qualified dividend là dividend nhận được từ REITs, hoặc là dividend nhận được từ những công ty được miễn thuế, hoặc là dividend nhận được từ những công ty nước ngoài. Còn nếu như các bạn mua stocks của những công ty trong nước và các bạn giữ long term thì đa phần là qualified dividend. Đây là cái bảng liệt kê mức thuế mà các bạn phải đóng cho cái số tiền dividend các bạn nhận được nếu như đó là qualified dividend. Nếu như thu nhập của các bạn dưới 40.000 thì các bạn không cần phải đóng thuế dividend. Nếu như thu nhập của các bạn từ 40.000 cho tới 441.550 đồng thì các bạn phải đóng thuế 15% dựa trên cái số dividend mà các bạn nhận được. Nếu như thu nhập của các bạn trên 441.550 đồng thì các bạn phải đóng 20% tiền thuế dividend. Nếu như mà mình khai thuế độc thân và trong năm nay số tiền dividend mình nhận được từ AT&T tổng cộng là 200 đồng, thì nếu như income của mình dưới 40.000 trong năm nay thì mình không cần phải đóng thuế dividend. Nếu như thu nhập của mình từ 40.000 cho tới 441.550 đồng thì tiền thuế dividend mà mình phải đóng trong năm nay là 30 đồng. Và nếu như thu nhập của mình trên 441.550 đồng thì thuế dividend mình phải đóng trong năm nay là 40 đồng. Mỗi năm, công ty đầu tư của các bạn sẽ gửi cho các bạn mẫu đơn 1099 DIV. Trong cái đơn này, họ sẽ liệt kê ra số tiền dividend các bạn nhận được trong năm và sẽ cho các bạn biết là số tiền dividend đó là qualified hay là non-qualified.
thì các bạn sẽ phải dùng cái số liệu trong cái đơn này để khai thuế. Nếu như các bạn reinvest cái số tiền dividend của các bạn thì các bạn vẫn phải đóng thuế cho số tiền dividend đó. Tiếp theo mình sẽ nói về mức thuế của capital gains. Capital gains thì nó cũng sẽ có hai loại. Loại thứ nhất là short term và loại thứ hai là long term. Short term là khi các bạn mua stocks và các bạn giữ nó chưa tới 1 năm mà các bạn bán. Còn long term là khi các bạn mua stock và các bạn giữ nó hơn 1 năm và các bạn bán. Ví dụ như mình mua 100 shares của AT&T hồi tháng 10 với giá 26 đồng một share. Và bây giờ mình bán hết 100 share đó với giá 29 đồng một share. Thì mình lời tổng cộng là 300 đồng. Thì 300 đồng này là short term capital gains, là tại vì mình giữ AT&T chưa tới 1 năm. Còn nếu như mình mua 100 share của AT&T hồi tháng 10 với giá 26 đồng một share và mình đợi cho tới tháng 11 năm sau mình bán, thì cái tiền lời mình có được khi bán AT&T thì sẽ là long term capital gains, là tại vì mình giữ AT&T hơn 1 năm. Thì cái mức thuế mà các bạn phải đóng cho short term capital gains sẽ bằng với cái mức thuế thu nhập của các bạn. Ví dụ như mỗi năm các bạn đóng thuế thu nhập với mức 20%, thì các bạn cũng phải đóng 20% cho cái short term capital gains. Còn mức thuế của long term capital gains thì sẽ ở mức 15%, 0% hoặc là 20%, tùy thuộc vào cái thu nhập của các bạn. Nếu như thu nhập của các bạn dưới 40.000 thì các bạn sẽ không phải đóng thuế cho long term capital gains. Nếu như thu nhập của các bạn từ 40.000 cho tới 441.550 đồng thì các bạn phải đóng 15% tiền thuế cho long term capital gains. Và nếu như thu nhập của các bạn từ 441.550 đồng trở lên thì các bạn phải đóng 20% tiền thuế cho long term capital gains. Ví dụ như mình mua AT&T và mình giữ nó hơn 1 năm rồi mới bán và tiền lời của mình là 300 đồng. Thì nếu như thu nhập của mình dưới 40.000 thì mình sẽ không phải đóng 1 đồng tiền thuế nào hết. Nếu như thu nhập của mình từ 40.000 cho tới 441.550 đồng thì mình sẽ phải đóng 45 đồng tiền thuế. Và nếu như thu nhập của mình trên 441.550 đồng thì mình sẽ phải đóng 60 đồng tiền thuế. Ví dụ như mình mua 100 shares của AT&T với giá 26 đồng một share và mình giữ hơn 1 năm. Thì cái số tiền dividend mình nhận được là 200 đồng cho 1 năm. Và sau 1 năm mình bán với giá 29 đồng một share thì cái số tiền capital gains của mình nhận được là 300 đồng. Có nghĩa là mình lời được tổng cộng là 500 đồng từ cái việc mua và bán AT&T trong 1 năm. Thì nếu như cái income của mình dưới 40.000 thì mình không cần phải đóng 1 đồng nào tiền thuế cả. Nếu như thu nhập của mình từ 40.000 cho tới 441.550 đồng thì mình sẽ phải đóng 75 đồng tiền thuế tổng cộng. Và nếu như thu nhập của mình trên 441.550 đồng thì mình sẽ phải đóng 100 đồng tiền thuế tổng cộng. Nếu như trong năm nay các bạn bị lỗ thì các bạn có thể trừ thuế tối đa là 3.000. Ví dụ như income năm nay của các bạn là 30.000 thì các bạn sẽ được trừ 3.000 ra và đóng thuế cho 27.000 còn lại mà thôi. Các bạn lưu ý giùm mình một điều nha. Những chia sẻ hôm nay chỉ là dựa trên sự hiểu biết của cá nhân mình. Đây cũng chỉ là những thông tin chung chung mà thôi. Mỗi cá nhân sẽ có một cái hoàn cảnh kinh tế khác nhau và sẽ có những trường hợp khác nhau. Cho nên các bạn cũng chỉ nên dùng những thông tin này để tham khảo mà thôi. Mình không phải là nhân viên kế toán, cho nên sẽ có những trường hợp đặc biệt mà mình sẽ không có đủ chuyên môn để trả lời. Làm cách nào để đóng ít thuế lại khi đầu tư? Cái cách thứ nhất đó là đầu tư long term. Các bạn cũng có thể thấy rồi đó, đầu tư long term mình tiết kiệm được tiền thuế rất là nhiều so với mình đầu tư short term. Cái cách thứ hai đó là đầu tư vào những cái tài khoản lợi thuế trước. Ví dụ như là IRA, 401k, HSA 529. Khi mà các bạn đầu tư vào một cái tài khoản đầu tư bình thường á, các bạn phải đóng thuế tới 3 lần lận. Cái số tiền mà các bạn dùng để bỏ vào một cái tài khoản đầu tư để đầu tư là số tiền các bạn đã đóng thuế rồi. Ví dụ như các bạn có 5.000 trong bank để đầu tư thì đâu phải tự nhiên không các bạn có 5.000 đó đâu. 5.000 đó có được từ cái việc các bạn đi làm.
Mà đâu phải các bạn làm được 5.000 là họ trả cho các bạn 5.000 đâu. Để có được cái paycheck 5.000 là các bạn phải làm hơn 5.000, rồi họ trừ thuế rồi họ mới đưa cho các bạn 5.000. Có nghĩa là cái số tiền các bạn có để đầu tư là số tiền đã đóng thuế rồi. Khi các bạn dùng cái số tiền này để đầu tư, các bạn nhận tiền dividend, các bạn cũng phải đóng thuế. Rồi khi các bạn bán stock, các bạn có lời, các bạn cũng phải đóng thuế. Có nghĩa là với một cái tài khoản đầu tư bình thường, các bạn phải đóng thuế đầu vô, rồi đóng thuế dividend, rồi xong đóng thuế đầu ra nữa. Có nghĩa là 3 lần tiền thuế. Nhưng với cái tài khoản Roth IRA, các bạn chỉ đóng thuế đầu vô, không đóng thuế dividend và không đóng thuế đầu ra. Với Traditional IRA hoặc là 401k thì các bạn không đóng thuế đầu vô, không đóng thuế dividend nhưng mà đóng thuế đầu ra. Với HSA, các bạn không đóng thuế đầu vô, không đóng thuế dividend và không đóng thuế đầu ra luôn. Còn với 529 thì các bạn đóng thuế đầu vô, không đóng thuế dividend và không đóng thuế đầu ra. Những cái tài khoản này nó sẽ có những cái điều kiện khác nhau, cho nên các bạn nên tìm hiểu kỹ trước khi mở những cái tài khoản này. Nếu như các bạn muốn tìm hiểu thêm về tài khoản Roth IRA thì các bạn có thể coi 2 cái video này. Còn nếu như các bạn muốn tìm hiểu về Traditional IRA và 401k thì có thể coi 2 cái video này. Còn nếu như các bạn muốn tìm hiểu về 529 và HSA thì coi 2 cái video này. Mình sẽ để links của những cái video này ở dưới phần comment, các bạn có thể tham khảo nhé. Bản thân mình thì năm nào mình cũng max out 401k, Roth IRA và HSA trước khi mình bắt đầu đầu tư vào những tài khoản bình thường. Các bạn đã có những tài khoản đầu tư lợi thuế nào hay chưa? Hãy comment ở phía dưới cho mình biết nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!